Ngon thì rất là ngon rồi, nhưng mà rẻ hay không thì mình không quan tâm. Cái mình quan tâm là cái nước dùng tôm yum này nó quá là xuất sắc. Tôm thì quá là to và tươi, má heo, mực, nấm thì cứ phải gọi là đẫm lệ. Cô cháu gái có yêu cầu là chú cho cháu đi ăn một quán mì lẩu Thái nào ngon nhất Vịnh Bắc Bộ. Tưởng gì chứ đi ăn với chú Tiến là chuyện quá nhỏ. Chú dẫn đến luôn một cái quán mà chú rất yêu thích, mà chú cũng lên clip mấy lần rồi, đấy là Túc Tắc. Hôm nay qua cơ sở mới ở 38 Phạm Hồng Thái, rộng rãi hơn, thoáng mát hơn. Concept của quán thì vẫn giống y hệt như là ở cơ sở 1, nhưng ở đây rộng hơn nên decor cũng điệu đà hơn. Có mấy khu ngồi riêng biệt như này rất chill. Thực ra là lấy cớ đưa cháu đi ăn mì tôm yum. Lý do chính chú đến đây là vì chú thèm cơm cua. Cái hương vị ở đây nó chẳng giống ở đâu cả, nên đôi khi thèm là lại phải mò đến đây. Nó ngon như nào thì tôi không cần phải tả nữa đúng không? Vâng, chính xác là nó vẫn là ngon ngất tỉnh. Thích nhất là ở cơ sở 1 và cơ sở 2, cái chất lượng và cái hương vị nó không hề thay đổi. Ngon lắm. Đây là quán mà cóส้m tằm tôi thích nhất luôn, đảm bảo. Có biết gì đấy không? Thịt bò hả? Thịt gì? Thịt bò. Không phải. Thịt gà, ngon không? Hôm nay lần đầu tiên thử món gỏi cá hồi xốp Thái. Nó có một cái hương vị cực kỳ lạ, một cái hương thơm rất là lạ luôn. Cảm nhận cá nhân của mình là nó hơi chua, chua hơn cái sự chua mà mình thích. Nó không chán nhưng mình nghĩ sẽ là hơi kén khách. Hôm nay mới biết là quán này cũng có chè Thái. Đặc biệt nhất là cái lọt Thái ở đây nó rất chuẩn Thái, không phải loại lọt Thái nhiều bột năng mà dai dai ở các nơi khác thường bán đâu. Nói chung là quán quen nên là chẳng biết nói gì, ngắn gọn là ngon. Thế nha.